món đèo ngầu với siêu thị á, đã đuổi dần lên tới đây. Tới chỗ này là người ta đuổi nhưng mà cô lì. Vì chăn cô mình áo cho nên từ chỗ đó thôi bây giờ đi đâu nữa con nghĩ hết cái cột vào đi đâu nữa, hết đường 3 tháng 2 rồi. Bây giờ hơn nữa sức cũng già yếu rồi, thôi ráng thời gian ngắn nữa tới đâu hay tới đó là quay về quê. Mới đi thắc mắc xem mắt dạo này tự nhiên không thấy gì hết. Cứ ai mà đưa tiền là tự nhiên không thấy được cái gì vậy. Thấy tiền sáng mắt. Ủa đúng không ta? Thấy ngược chào cả nhà, Gia Phú hôm nay rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Việt Food Travel. Ngày hôm nay nói chung là cũng hơi thất bại một chút xíu ở một số quán, cho nên tụi mình sực nhớ là có một số bạn đã từng yêu cầu mình quay bánh tráng trộn cô Lan ở đường 3 tháng 2 ngay gần với vòng xoay Dân Chủ luôn. Nhưng mà nếu mà ai mình phải chịu khó đừng có đi ngược chiều nha, mình đi vòng lên tới Cao Thắng mình vòng xuống. Rồi thì bây giờ trước khi xem tiếp thì cả nhà đừng quên like share cũng như là nút subscribe để ủng hộ kênh và xem hết clip. 17 giờ là giờ phát sóng hàng ngày của kênh. Bây giờ chúng ta qua tìm hiểu xe của cô nha. Ở số 1 đường 3 tháng 2 rất là hoành tráng luôn, phải nói là cái xe vỉa hè này Phú mới thấy siêu khủng. Hôm nay mời cả nhà chúng ta sẽ ghé qua hàng bánh tráng trộn của cô Lan ở đường 3 tháng 2 nha. Cô Lan cùng gia đình rời quê lên Sài Gòn lập nghiệp đã nhiều năm, bán hàng rong nay chỗ này mai chỗ nọ, cực nhưng vẫn có cái ăn. Rồi biến cố ập tới, chồng con của cô sau một tai nạn từ khỏe mạnh lại trở thành người tâm thần. Một mình cô phải lo liệu hết mọi thứ. Sài Gòn văn minh và trật tự cũng không ít lần khiến gánh nặng trên vai cô thêm chồng chất khốn khó. Cũng giống như chú Đức và chiếc xe bún riêu chạy bọn mình từng quay, cô Lan cũng từng phải gánh hàng rong chạy miệt mài từ cầu Ông Lãnh tới tận khu bùng binh Dân Chủ. Kiệt quệ và bí bách, giờ cô bán lì luôn một chỗ ngay số 1 đường 3 tháng 2, lấy gốc cây, vỉa hè làm chốn mưu sinh. Lắm lúc cũng gặp rắc rối với các anh trật tự đô thị, nhưng ít ra vẫn trụ được. Không biết có ai ăn cái món quà vặt quốc dân này thay cơm không, chứ cô là cô bán xuyên suốt từ 9 giờ sáng tới tận nửa đêm. Cái lưng cứng đơ, phải cần tới nẹp cố định, cũng phải quần quật phi hành, làm sa tế, rồi lại rỉ rả ôm mặt đường, bán từng bịch bánh tráng 15-20 ngàn. Thành thật mà nói, chắc tại ăn món này nhiều quá, nên bọn mình cũng thấy bảo hòa một chút. Giá ở đây hợp lý, vị ngon vừa phải, lại được cái nhiều. Mua một bịch là ăn no được một bữa. Người ta nói, người nghèo khó đôi khi lại chính là người giàu nhất. Họ giàu nụ cười, họ giàu luôn cả tình thương và sự hào sảng. Khách mua trả tiền, xin thêm topping bao nhiêu cô cũng cho. Ngay cả bà con ăn xin, nhiều người không có tiền đi ngang qua thòm thèm, cô cũng làm cho không luôn. Thấy vui ghê, giữa trưa Sài Gòn có một gốc cây đông đúc các bạn trẻ văn phòng dây quanh, người bán, người mua lẫn người xin, ai cũng cười toe toét. Đây cả nhà ơi, cô đang trộn một bịch bánh tráng kìa. Mình xem cô trộn. Trời ơi. Không thể tiếp cận cô tại vì cô là coi như là có nguyên một cái khu vực trong đây đứng riêng luôn rồi. Đồ là ở ngoài là bao dây rồi. Trời ơi. Bịch cô đang trộn là bao nhiêu vậy cô Lan? 20 ngàn. Dạ. Hành phi. Ồ. Ai thí dụ không ăn cái nào thì mình cứ nói cô là bỏ ra đúng không cô? Dạ. Sa tế kìa. Wow. Cái đó hành phi đúng không cô?
sinh viên nào nó không tiền nó mua 15.000 cô Trung Quốc luôn. 15.000 cô Trung Quốc luôn. Đúng rồi. Rồi cô làm quá nhanh tay luôn. 20.000 quá trời luôn, cô múc nữa gần như là nửa muỗng hành phi. Hành phi đó là ở nhà cô Phi hả cô? Tóc này cô cũng làm đấy. Cái này cô mua. Wow, 20.000. Sinh viên ăn 2 đứa con à. 20.000 này là 3 người ăn cũng được nữa. Với cô thấy mấy sinh viên mua vậy là nó sinh 2 đứa nữa. Cô biết ăn 2 đứa, sợ tội. Giờ mình nghèo mà, mình đáng sinh viên nó cũng nghèo như mình vậy con. Nó vừa ăn vui mà nó có theo phấn khởi. Cả nhà thông cảm nha. Tôi đang đứng trong một cái tư thế nó hơi xấu xí. Đây là cái nguyên cho cô mà gì nó ồn lắm. Trời ơi, vậy là xong rồi đúng không con? Wow. Ôi ôi. 20.000. Ở ngoài đây cũng có, đang cũng trộn luôn nè. Cũng y chang, ngoài đây cũng trộn y chang vậy luôn. 3 người bán. Cách nó vô đông là 3 đứa. Dạ. Có tất cả 3 người thôi đúng không con? 3 đứa. Đứa đứng đấy. Dạ. Cô đứng đây. Mấy giờ bắt đầu cô Lan bán? 9 giờ sáng cô bán đến 12 giờ đêm. Rồi 9 giờ sáng cô bán 12 giờ đêm. Rồi cô chuẩn bị mấy cái này từ lúc mấy giờ? 7 giờ sáng dậy chuẩn bị. 7 giờ sáng về chuẩn bị. Ngủ có chút xíu à. Rồi. Ngủ đâu có gần 3 tiếng này trong máy. Nhìn chụp mát vậy cái rồi chạy rồi. Mà con thấy lưng cô là bị lưng cô nó bị gai cột sống, gai cột sống, thối hết cột sống nữa. Rồi. Mà cô đứng bán suốt vậy. Nặng hả con. Rồi 5 giờ chiều cô có thớ đứa sinh viên vô. Là cô bước ra. Cô chịu không nổi nữa. Dạ. Cô bước ra. Rồi. Rồi chứ giờ mình nghèo, mình phải kiếm sống qua ngày. Dạ. Mình kiếm mấy đồng tiền lương thiện của mình nuôi con, nuôi gia đình. Dạ. Chứ giờ con nghĩ vô đất Sài Gòn mình nghèo biết làm mấy người gì sớm. Thành cô mới bươi trái mới ban đầu cô làm cái gánh. Dạ. Dần dần riết nào cô gánh không nổi nữa cô mới kiếm lên được cái xe. Dạ. Đó, chỉ tốn gọn vậy thôi. Rồi lúc trước là cô gánh cô đi các cung đường ở đây hay sao cô? Mới ban đầu thì cô ngồi ở bên đường Nguyễn Thực á. Dạ. Rồi cô sang qua công viên Hoa Lan ở quận 5. Dạ. Rồi chiều cô quăng về Nguyễn Thực cô bán nữa. Cái cô về cầu Ông Lãnh cô nghỉ. Cái dần dần ta chỉ cô lên siêu thị này. Dạ. Có người đông. Cái cô gánh này gánh lên cái bếp đây cô bán cho tới giờ. Món đều ngồi dưới siêu thị á. Ta đuổi dần lên tới đây. Đó, tới chỗ này là người ta đuổi nhưng mà cô lì. Dạ. Vì chăng cô mình áo cho nên từ chỗ đó thôi bây giờ đi đâu nữa con nghĩ hết cái cột vào đi đâu nữa hết đường 3 tháng 2 rồi. Dạ. Bây giờ hơn nữa sức cũng già yếu rồi. Thôi ráng thời gian ngắn nữa. Tới đâu hay tới đó là quay về quê. Trời ơi. Này bự quá. Ngoài nhậu ngon bổ rẻ. Rồi quá ướt át. Đây là các nguyên liệu của cô nè cả nhà mình nhìn ha. Đầu tiên là cái sa tế nè. Sa tế là cô làm luôn. Đó. Dạ. Nói chung là con cũng hay đi đường này lắm, con cũng rất là tò mò cái xe bánh tráng của cô là rất là đông. Con chưa có biết hương vị như thế nào và cái nguyên liệu đặc biệt gì đó mà khiến cho mọi người là thích đến như vậy. Đây cái hành phi đúng là nhìn là thấy thích rồi. Dạ. Dạ. Hai cái này cô mua ngoài chợ. Còn này hả? Hai này cô mua ngoài chợ. Đây trứng cút nguyên một thao. Đây là xoài nữa nè, xanh tươi luôn. Trên ngoài ra là cô có bán nem Hoàng Sơn, da heo, tré với nem chắc là của ngoài quê cô gửi vô không con? Cô mua ở Cầu Ông Lãnh đó. Không, mà để ý thì hình như là rất là nhiều cô chú bán bánh tráng đều là ra ngoài Cầu Ông Lãnh lấy. Dạ. Nhiều lắm, hoành tráng lắm. Phía trước nữa nè cả nhà, mình xem phía trước nè, nhiều bịch lắm luôn nè. Đây cả nhà nè, quá trời bánh tráng luôn.
mấy bịch luôn á, không biết là một ngày có bán bao nhiêu ký luôn á. Có bánh tráng lẻ nữa. Ở dưới thì thấy có mấy cái bịch hành phi, có cái vỏ hành phi luôn cả nhà. Bánh này là tôi làm bánh này. À. Dạ. 15. Cái bánh này với cái bánh lẻ cái nào Cái này nó dai. Cái này nó dai. Cái này nó mềm. À. Vậy thôi. Bánh tráng bịch là sẽ dai, còn bánh kia sẽ mềm. Thích cái loại nào mình ăn loại đó. Con thấy quá trời bịch bánh tráng này là bao nhiêu ký bánh tráng nữa cô? Cái này được 20 kg. Này 20 kg bánh tráng. Ở dưới mấy hành phi dưới là cô Phi hả cô? Đúng rồi. Đúng rồi. Xong mà lát mình bỏ đổ ra đây trộn thêm với cái dầu. Nãy mình thú tưởng ở đây là có bán thêm nước nữa cả nhà, nhưng mà ở đây là trứng cút nè. Trứng cút luộc sẵn để trong đây nè. Và giữ để lạnh á, để giữ nó không có bị hư. Trời ơi. Đây là khô mực với khô bò phải không cô? À, cô chỉ bán đặc biệt là khô mực thôi cả nhà, chứ không có bò. Mỗi bịch 5 kg 2 bịch 10 kg. Khô mực này là cô cũng lấy hả cô? Cô cũng lấy còn lại. Dạ. Chưa biết cái chỗ đó chỗ nào hả? Phú Quay ăn bánh tráng rất là nhiều nơi thì Phú đều nghe đó mà chưa biết cái chỗ đó là chỗ nào. Đó là một chuyên gia bán lẻ cho mấy bà bán gánh. Dạ. Quê cô Lan ở đâu? Cô ở Bình Định. Bình Định. Đúng rồi. Nhưng là bây giờ là cô bán vậy rồi. Tối cô về còn lãnh cô ngủ. Tối cô về không lãnh ngủ. Có bố học trọ đó đúng không? Rất là hình như con thấy là rất là nhiều cô chú anh chị đều muốn ở đó. Rồi vậy là chú với lại em là ở nhà. Ở quê. Cô có dắt thằng Phùng vô đây cô giữ, còn ở quê là có đứa con gái nó giữ ăn. Dạ. Thì như vậy là cả nhà thì cô có chú và một người con bị về tâm thần, bị té xe, 2 người té xe luôn. Cái lúc đó cô ở Sài Gòn. Dạ. Cô đi lấy da chai, cô nghèo quá, cô không đủ số tiền lo. Rồi nên nhà thương cái hồi đó không có tiền thì nhà thương quẳng bỏ lơ thôi. Dạ. Thế là chú với em bị lâm bệnh luôn. Dạ. Giờ chú là ở ngoài là người con gái lo, còn cô thì dẫn bé trai vô đây lo. Trời ơi. Cả nhà thấy quá là siêu khủng luôn. Cái xoài nào trên ấy là trái này bự luôn à. Cái xoài tượng á em. Dạ. Nguyên một bao đó là mình bán tới chiều luôn rồi, tới tối luôn hay sao? Bán một ngày là bán 50-60 kg. 50-60 kg xoài luôn. Dạ. Xoài này là coi như là xoài sống luôn đúng không em? Dạ đúng rồi. Này cả nhà nhìn thấy rất là xanh tươi. Là cái khu vực này là coi như là em quản hết luôn. Dạ đúng rồi. Ngồi bào hết 50-60 kg xoài. Là bự lắm. Em là con của cô Lan. Dạ em là cháu cô Lan. Cháu cô Lan. Dạ. Em tên gì? Dạ em tên Hương. Dạ. Ngày giờ là coi như ngày nào em là cũng ra phụ cô Lan hết. Dạ đúng rồi. Rồi công việc em có đi học hay công việc gì không? Dạ em là sinh viên á. Dạ. Cho hả? Hả? Cô cho hả cô? Đã bị bệnh mà. Dạ. Cũng như chồng cô vậy. Cho cái test theo vô. Dạ. Trời, cô dễ thương quá. Cho tặng bịch bánh tráng, rau luôn đó. Đúng. Quá dễ thương. Có một điều nếu mà cả nhà để ý á, thì gần như là các gánh bánh tráng hay là xe bánh tráng là đều là người miền Trung. Dạ. Trung nhiều lắm. Nhưng mà tại sao lại do đây mình lựa bán cái món này cô? Hay là ở ngoài đó cũng có rồi mình vô đây mình bán? Tại vì lúc trước á thì vào Sài Gòn. Dạ. Cũng mua gánh băng bưng. Dạ. Là hồi lúc đó làm cái gánh nhỏ nhỏ thôi. Dạ. Rồi mua bánh kẹo, rồi mua 2 kg ốc, cóc, 2 kg ổi, 2 kg xoài. Dạ. Rồi mặn rồi đại khái là món chút vậy. Dạ. Xếp lên cái kẹt, bỏ lên cái gánh, rồi đi dạo mấy cái công viên á.
con Quyên ở thành phố này con. Dạ. Bán bà vậy dần dần nó quen dần. Quen dần cái ớt không con? Ít ít. Không ăn rau đêm hả? Nó quen dần cái sau khi ở Trảng Bàng á nó đưa cái bánh này xuống. Dạ. Rồi mấy cô thấy sao rồi, anh nó cũng ngon ngon. Rồi cái cô chúng ta làm nó dần nó quen dần con. Hút mạnh tay lắm luôn cái hành phi đó nha. Các bạn. Dần cái bắt đầu cái mấy cô bán cái sau cái nó ra cái nổi tiếng luôn. Dạ. Hầu cái hành này là cô ở cô bán bánh bèo ạ. Dạ. Sáng này cô bán bánh bèo và mấy cái học sinh nó quen cái hành này. Anh đó cô bán bánh bèo. Bánh bèo dạng bánh bèo chén đó không? Đúng rồi, ở miền Trung á, về chén. Cái múc cái hành bó lên, cái múc đậu phộng bó lên vậy. Bán ở vừa vậy cô vô. Đào luôn, ba đào. Cái từ đấy cô làm luôn. 20.000 đây. Con thấy là có trứng cút với trứng gà, tức là 20.000, ai muốn ăn trứng nào thì cũng là cứ chọn trong 20.000 đó thôi. Ví dụ nó thích ăn trứng gà, cô quất trứng gà. Dạ. Mà thích ăn cút rồi cô quất cút. Như vậy á. Thích cút là cô quất cút. Thích gà cô quất gà. Cứ vậy cô chơi. Cứ vậy cô lan chơi. Cái này trong cái bánh tráng cô cũng thích ăn dạng gánh. Bây giờ chắc con nhờ cô Lan trộn cho con một bịch mà con không lấy khô. Con không lấy ruốc. Không lấy đậu phộng luôn hả? Dạ đậu phộng lấy cũng được. Rồi thôi chọn bình thường đi. Tại bình thường Phú ăn khẩu vị của mình là không ăn ruốc, không ăn khô. Thôi giờ để cho hấp dẫn cứ lấy khô ruốc đầy đủ. Nhưng mà con lấy trứng giữa nha con. Dạ con không ăn trứng cút. Ăn cái trứng này nó mới ngon nha. Nó dày. Nó béo. Nó béo mà nó dày. Dày. Nào mình mua cái loại trứng giữa giờ mình luộc đó hả con? Không, có người giao luôn. Trời có người giao luôn. Nó là nhiêu không? Người giao cô. Tại bán lâu nên là có người giao. Người giao hết cô, thỏ khô. Nước đậu phộng. Nói chung ngoài các nguyên liệu giống thì cái thứ mà tạo nên khác biệt chính là hành phi sa tế của cô. Cô múc hành phi. Xíu ớt được không con? Một chút xíu thôi cô bỏ nhiều là chết con luôn. Con sợ cay. Cái này nó ngon lắm. Trời ơi nè cô múc nè. Cô múc rồi thôi. Nè cô có cho thêm không cô? Mấy đứa nào ăn thêm này cô bảo thêm. Đó ăn thêm là cô bỏ thêm luôn. Mấy đứa nào ăn nó ít thôi là mình làm ít lại. Đây nè, múc mỗi lần cô múc nãy cô múc gì nè cả nhà. Múc gần như vậy nè. Giá không? Giá không, cứ giá. Đó. Coi như là toàn là cô trộn chứ đâu có ai khách nào tới tự trộn nữa con. Cô trộn mà. Dạ, cô trộn theo công thức của cô. Thường thì con khi đi ăn á, con quen chỗ thì con lại tự pha thêm đường, pha thêm mấy rồi. Có đường ở dưới luôn. Dạ. Mà này này ăn theo công thức của cô. Đó. Muối này là nó cũng giao mình ký hả cô? Vậy mình gia vị thêm vô nó. Cô có gia vị thêm vô để nghĩ cái đứng. Cô đứng cô phải đứng ngang. Tại đây đất nó không có bằng phẳng. Đất không có bằng tại vì nó bị dốc xuống đó cả nhà. Cô phải đứng theo cái chiều dốc. Cái lưng cô nó bại qua mé rồi. Dạ. Cô phải đứng 1 mét thôi. Mà mỗi tháng cô phải đi khám chứ hả cô? Cô không có viên thuốc gì vô người cô đó. Trời. Cô phải chấp nhận đeo vậy thôi. Trời. Sao cô không... Cô mà khi giờ mà cô uống thuốc là cô mục xương rồi chết rồi. Trời. Tại thuốc bây giờ dám đeo thôi. Dạ. Thì cô đang bệnh này thì chết mà thôi. Cô có nghĩ cái nào không cô? Cô này bán. Cô mệt, cô nghĩ. Mệt. Nhưng mà mấy đứa sinh viên nó bán. Dạ. 20.000 này siêu to không được. Ủa còn nói mấy đứa sinh viên bán là sao? Đó mấy đứa đó sinh viên hết á. Tức là cháu cô sẽ, nếu mà cô nghĩ là cháu cô sẽ bán. Đúng rồi. Dạ, coi như xe này là bán suốt. Từ 9 giờ sáng tới 12 giờ đêm vậy đó. Cái số điện thoại là gọi để mua nhiều hả cô? Có nào với cô Việt á, nó có tấm bảng. Có nào cô Việt luôn. Đúng rồi, không nào với áo xanh là pin hay gì đó. Nào với áo xanh bay min. Đó. Rồi, quá hoành tráng. Rồi.
rồi, xong rồi cả nhà ơi. Đó, bắt đầu khách ùa vô rồi. Bây giờ là cái giờ sau khi mà gọi là ăn cơm xong là tới cái giờ mà gọi là ăn xế 1-2 giờ là bắt đầu là nhân viên văn phòng ở khắp mọi nơi đổ ra để mua. Đây 20.000, nhiều thiệt. Cái này là tính ra coi là 10.000 mà giống như hồi bữa ăn 10.000 bà Tám, nó có là giá cũng bằng của bà Tám bán á. Bà Tám 10.000 là thương nhiều, này 20.000. Không thấy được rồi. Không thấy được đâu, bây giờ để Phú đổ ra cái dĩa thần thánh thôi. Ở dĩa trắng mới vừa chứ đem cái dĩa kia không vừa. Vừa không? À, đây. Đổ ra ngoài, đổ ra ngoài, đổ ra Không ngoài. có đâu. Đổ ra ngoài. Rồi, đổ rồi. Đó, từ gom gom mới lại. Rồi, nó đầy. Quên lấy cái đũa. Cục vậy hả? Đó. Trời ơi. Bự quá, bự thôi. Rồi, đây, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh tráng trộn cô Lan. Cái này là mới xin thêm xoài, rau răm với miếng hành phi rắc lên để cho hấp dẫn. Tại vì đổ ra nó không thấy gì hết á. Nhưng mà thật sự đây cô Lan này cũng nói là nếu ai thích thêm hành phi á, cứ xin cô. Đây bây giờ mình thử cái hành phi của cô chứ nha. Đó. Rồi giòn, ngụm luôn, thơm ghê, không có bị đắng nha. Xoài này xay chua như thế nè. Nhưng mà ăn chung với bánh tráng thì nó sẽ đỡ hơn. Ăn không, nãy có ăn thử á, chua. Wow. Cái miếng mà mới vừa nếm miếng bánh tráng đầu tiên đó là cái vị sa tế. Cái thứ mà làm đúng thì là hành phi của cô và cái nước sa tế nó làm dậy cái mùi. Cái này nếu mà ăn theo khẩu vị của Phú á, Phú thích nó ngọt ngọt, Phú sẽ bỏ thêm đường nữa là cái bánh tráng nữa ngon nữa. Tại vì đúng vị cái hương vị này rất là vừa phải, là nó vào vị mà. Còn những Phú có mua những chỗ gánh khác á, thì họ trộn lại nhưng mà ăn á, thì nó lại không ra cái vị nó vào vị như vậy, cho nên phải nêm muối rồi nêm ớt, nêm đường để cho ra. Nhưng mà cô trộn thì vậy, chỉ cần thêm đường thôi là ngon. Cả nhà thường thích ăn bánh tráng gánh là thích ăn dạng như thế nào? Chia sẻ Phú nha. Phú là không thích ăn ruốc với lại khô hoặc là bỏ đậu phộng vô. Chỉ đơn giản là muối, rau răm, xoài. Còn nếu mà có cốc á là Phú lấy cốc, Phú không lấy xoài. Mọi người ăn thử mà bánh tráng mà trộn với cốc ngon. Tại cốc nó giòn giòn, nó cái vị nó ngọt ngọt, cái cốc á nó dễ ghiền. Tráng cô bán nhiều thiệt. Ngon, trứng ngon. Ăn đũa nào nó cũng đầy đủ nhân đó cả nhà. Đây, lật lên rồi. Đó. Rồi. Đúng. Ăn chưa luôn. Chưa luôn thì có cái gì hả? Mình nói chiều luôn rồi. Nói trời. Đổ vậy không muốn đủ luôn. Trứng rồi ta. Khô. Đó. Đó sẽ đã. Cô trộn nhanh lắm. Nên cả nhà đợi không có lâu đâu. Trứng giữa mới ngon. Bữa nào hứng thì Phú có mua thêm 3-4 trứng cút nữa bỏ vô.
thêm. Thì cả nhà cũng thấy đó là cô bỏ cái chắc là cái dầu điều á thì nó ướt thấm nhiều. Sẵn ở đây thì Phú cũng chia sẻ thì cả nhà cũng có thấy cái này là không, cái này là Phú trải nghiệm lâu rồi, Phú đi Phú nhiều thấy đều gặp những cái cô bán bánh tráng Phú đều hỏi hết và thấy nhất là mua những cái lúc mà trời tối á, mấy cổ bán xong rồi là mấy cổ phải gánh những cái gánh đi về tới quận Nhất, Cầu Lạnh, nhiều người nơi bán xa cách mấy thì cũng phải đi về đó ở, hoặc là thậm chí là ở một nơi khác, nhưng mà buổi sáng là phải đi ra sáng sớm để lấy hàng, lấy những cái mặt hàng tốt mà hàng ngon về để đi bán trong cả ngày. Nên mình thấy là đa phần đều là người miền Trung, nên mình thấy là cái ý chí và cái nỗ lực của mọi người rất là lớn luôn. Có lẽ là do miền Trung đó là đất khô, đất nắng gió rồi lũ lụt này nọ, cho nên họ phải đi vào đây để mưu sinh. Nên nếu mà ở nhà mình đi không chỉ riêng cái xe bánh tráng của cô Lan, mà mình thấy cái xe bánh tráng đó mình mua ủng hộ cho mọi người, mình rất là ý nghĩa. Cô dễ thương lên rồi, nhân miếng nha. Quất hết rồi, cái này là no luôn, đến chiều khỏi đi quay gì luôn. Trứng tinh túy hả? Đầu mút mà gấp lên nha. Lấy cái phần dưới, phần nó thấm đó. Tinh túy, ok. Bánh tráng cô Lan 20.000, ngon, rẻ, nhiều, chất lượng. Rồi ngày hôm nay đã thực hiện được cái nhiệm vụ mà được giao rất là lâu rồi. Bánh tráng trộn cô Lan thì giống như chơi game vậy đó, để một cái nhiệm vụ nó nhỏ nhỏ từ đời nào giờ mới làm xong. Rồi nếu mà ai đã từng thưởng thức bánh tráng trộn cô Lan cho Phú xin bình luận ở phía dưới để cho tất cả mọi người có thể tham khảo những ý kiến riêng của các bạn nữa, để có một cái nhận định chính xác để đến đây thử. Mà thật ra thì thấy là với 20.000 thì chúng ta đâu có giá cao đâu, chúng ta có thể mạnh dạn chúng ta thử biết đâu là hợp khẩu vị, đúng không cả nhà? Và nói chung là vị này là trộn là cô trộn rất là vừa phải rồi. Còn ai thích mặn ngọt như thế nào hay không bỏ cái gì đó thì cứ yêu cầu cô sẽ bỏ riêng ra, hoặc là cô trộn thêm vô để cho chúng ta có đúng cái khẩu vị của mình. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video hấp dẫn kế tiếp. Bịch 20.000 này 4 người ăn được, chơi 3-4 người ăn. Nếu mà ăn nhiều thì thôi mua 2 bịch.